máy bay chiến đấu F-16 mang vũ khí đâm thủng nóc nhà ở California. Truyền thông Mỹ đưa tin, vụ việc xảy ra vào lúc 15 giờ 30 phút chiều ngày 16 tháng 5, giờ địa phương gần căn cứ không quân dự bị mắt hạt Riverside, California, Mỹ. Chiếc máy bay F-16 mang theo vũ khí đã đâm vào một nhà kho nằm cạnh căn cứ khiến nó bị thủng phần mái, và gây ra hỏa hoạn nhỏ. Giới chức hạt Riverside xác nhận rằng phi công điều khiển máy bay đã nhảy dù thoát ra an toàn, và đang được bộ phận y tế điều trị. Tuy nhiên, vì chiếc F-16 gặp nạn chứa nhiên liệu, và khí tài quân sự trên khoang nên nhà chức trách nhanh chóng phong tỏa hiện trường xung quanh, và chuẩn bị các công cụ nhằm đối phó với vật liệu cháy nổ gây nguy hiểm, để đảm bảo an toàn cho căn cứ, và khu vực lân cận. Các con đường ở khu vực xung quanh đã cấm xe cộ lưu thông. Tristan O'Neil, một người dân địa phương chứng kiến trọn vẹn vụ tai nạn, cho biết mọi người xung quanh anh gần như không thể tin được những gì họ nhìn thấy. Stan O'Neil nói rằng anh thấy người đứng ngoài nhà kho vào thời điểm tai nạn xảy ra, nhưng không chắc chắn có ai bên trong hay không. Theo ABC7, phi công điều khiển máy bay là nhân sự thuộc phi đoàn máy bay chiến đấu 144. Đây là đội bay thuộc lực lượng không quân vệ binh quốc gia đóng quân tại Fresno, California. Chiếc F-16 thuộc biên chế của lực lượng không quân vệ binh quốc gia South Dakota. Trả lời Reuters, phát ngôn viên căn cứ Fraser Perry, cho biết nhà kho nằm ngay gần đoạn cuối của đường băng. Mảnh vỡ của máy bay xuất hiện tại hiện trường, trong khi dù phi công sử dụng được nhìn thấy ở một bãi đất bên cạnh. Vụ việc xảy ra khi phi công điều khiển đang hạ cánh chiếc F-16, trong một cuộc diễn tập định kỳ, quan chức căn cứ Timothy Halliday nói. Đức Hoàng, theo Sputnik. Nhớ bấm đăng ký theo dõi để nhận được nhiều thông tin mới nhất.